Bài tăng cổ song ca hạnh phúc mong manh, mời em gái Hồng Củ Chi nha. Dạ chào chị, có phải chị đây là con hỏi anh Hải không? Dạ phải, chị là vợ anh Phương. Sao cô biết tôi là vợ anh Phương? Chẳng những biết và còn rất rõ hơn nữa. Xin lỗi, giữa tôi và cô không quen biết. Chị làm gì cô hiểu hết về gia đình người khác? Anh Phương đã nói nhiều về chị, vì vậy tôi đến đây về ngoài thì cô Bên là con nhà có học, nhưng khi nói qua đây thì giống gái lạc nhau. Chị đừng nên dài khờ hay giả bộ ngu ngơ. Tôi đến đây không phải là nói lời nói qua, nhưng trước sau gì thì chị cũng phải rời xa anh. Cô ơi, mỗi con người cũng có tình nếu mong trăm năm đầu bạc. Đến với nhau bằng tình nếu chân thật mà ta đã gửi trọn cho. Yeah.
chút xíu nữa chết rồi. À, cảm ơn em gái Hồng Củ Chi đã vào cổ vũ và hát giao lưu với chị nha. Bài này thì nó chị cũng mới hát thôi em ạ.